Đây là tiếng nói Việt Nam. Và tôi là tiếng nói miền Tây. Và đây là lần đầu tiên tôi đi Hà Nội. Hà Nội đón mình bằng một luồng không khí cực lạnh. Tuy là nhiệt độ chỉ có 13 độ C, nhưng mà gió lạnh miền Bắc rất là rát da nha. Nó lạ lắm. Tuy nhiên sau 4 ngày thích nghi thì mình đã có thể mặc áo một lớp và leo lên tận đỉnh núi Ba Vì. Tại leo núi nó nực. Chuyến này mình sẽ dùng con rùa cho bạn đường. Rồi mấy con rùa bị rào lại rồi, không rờ được rồi, quá là xa rồi. Mình chỉ có 36 tiếng ở Hà Nội, sau đó sẽ di chuyển về Phú Thọ để ăn cưới. Thế nên là mình đã lên kế hoạch bài bản từ địa điểm tham quan đến các món phải ăn. Văn Miếu Quốc Tử Giám, trường đại học đầu tiên của Việt Nam, là địa điểm đầu tiên mà mình ghé thăm trong tour du lịch Hà Nội cơ bản lần này. Khuê Văn Các, biểu tượng của thủ đô Hà Nội. Xung quanh ngôi sao Khuê được thiết kế 16 con tiện, tượng trưng cho 16 ngôi sao giống như chữ văn trong Hán tự. Đối diện Khuê Văn Các là giếng Thiên Quang, giếng hình vuông tượng trưng cho đất, hình tròn của Khuê Văn Các tượng trưng cho trời. Có thể nói là tinh hoa đất trời, soi sáng tri thức, tinh túy của vũ trụ đồ đó. Xiển do cô tịch, bóng chiều đi, không hiểu. Đất rồi. Đây là lần đầu biết hấp luôn các bạn. Rất là lạnh nha. Siêu lạnh. Ngày đầu đến Hà Nội mình đã bị sốc văn hóa. Dù đã chuẩn bị tâm lý trước, nhưng đôi lúc mình cũng bị xịt keo trong những pha giao tiếp với người dân. Mình hiểu được đó chính là đặc trưng văn hóa, nên là điều này cũng không ảnh hưởng quá nhiều đến chuyến đi của mình. Chú tập dữ vậy? Cái lưng chú ổn không vậy? Sao nét? Rồi đã nét rồi. Kem không? Không ăn đừng gì. Như không. Hết giờ hả? Quên column và golden. Cố lên, sắp tới rồi. Quá mệt mỏi với thế giới này rồi. Mình đã chờ rất lâu để được ra Hà Nội đi tù. Mặc dù không được đi tour đêm đỉnh cao của nhà tù Hỏa Lò, nhưng tour ngày cũng ấn tượng không kém. Dịch vụ tham quan của nhà tù được đầu tư khá là bài bản. Ngoài kịch bản tham quan rất là chặt chẽ, giới thiệu chi tiết từ thiết kế kiến trúc đến cuộc sống trong tù, đồ dùng sinh hoạt, các hình thức tra tấn tù nhân, những cuộc vượt ngục chấn động vân vân. Tất cả được số hóa bằng thuyết minh, nghe cuốn và cũng sợ. Không gian trưng bày gây lạnh sống lưng tụi mình vì nó được giữ gần như là nguyên vẹn. Hồi xưa cổng trưng bày mà.
Khu này là của Hoàng Nhân Thụ này. Tối quá. Cửa đây chắc sau này làm. Ôi, ghê quá. Lên đây không nổi luôn, lên đây không nổi luôn. Mình khâm phục người thiết kế dây chuyền tham quan. Khi tụi mình bắt đầu cảm thấy khó thở, ngột ngạt thì ngay lập tức được dẫn đến một không gian sáng ngoài sân. Như đi xem phim kinh dị á, jump scare xong là trời sáng. Nhà tù đưa mình đi từ cảm giác sợ hãi đến khâm phục và động lại là cảm động. Chưa đủ loại đi, mỗi loại một cái. 5 giờ đúng là còn 45 phút nữa mới có tàu. Tàu chưa tới thì quan cảnh chờ tàu. Bảo tàng Gốm Bát Tràng là công trình đạt giải vàng kiến trúc quốc gia năm 22-23. Mình đã bất chấp luồng không khí lạnh để Racing Boy vượt hơn 20 cây số nhất quyết đến được Bát Tràng. Và đây chính là nơi trưng bày các sản phẩm tinh hoa của làng gốm Bát Tràng, làng nghề hơn 1.000 năm tuổi. Xong rồi thì sẽ có những dấu vân tay của mình lên nhảy, đúng không ạ? Lúc mà chúng ta ném lên một lần rồi sẽ phải dùng tay đập vào một lần nữa, nhưng đập với một lực rất là vừa phải, mạnh quá nó cũng bị rụng và nhẹ quá nó sẽ bị rụng. Mình đã mua combo full topping để có thể tham quan tất cả các tầng và tham gia trải nghiệm làm gốm tại chỗ. Mình nể phục sao nghệ nhân xưa có thể tài hoa tới vậy. Mình làm có cái ly hình chú mèo meo mà hư tới 7 lần. Tệ. Và nghệ thuật này là chúng ta sẽ sử dụng ánh nến đơn sắc chiếu lên lỏi qua từng khe gỗ lũa được điêu khắc ở phía trên đây và sẽ tạo ra chân dung của một vị anh hùng. Phần cao nhất của bức tranh là phần mũ của ông, đúng không ạ? Được tác giả điêu khắc thành vào phía dưới này. Cậu nhìn thấy hay không ạ? Đây chính là phần mũ của ông. Phía sau này sẽ là phần mũ gương mặt mọi người thấy đang chạm hay không ạ? Tác phẩm này thì là một tác phẩm đặc biệt được tác giả sử dụng thủ pháp di hình hóa này, và di là di chuyển, và di chuyển thì mình mới thấy được hình cả. Vâng, và đây chính là hình ảnh đất nước Việt Nam với hai quần đảo Hoàng Sa và Trường Sa đã được tác giả tái hiện lại các tác phẩm này. Vế sau của cái thủ pháp đấy đó là hoán ảnh. Và hoán ảnh thì là hoán đổi hình ảnh ạ. Và vị anh hùng thứ 14 trong không gian tầng 3 đó chính là Chủ tịch Hồ Chí Minh ạ. Vâng, đây chính là hình ảnh mà bác đọc bản tuyên ngôn độc lập vào ngày 2 tháng 9 năm 1945 tại quảng trường Ba Đình ạ.
rồi, đây là cái ánh nắng duy nhất tao thấy trong 4 ngày. Còn xíu nữa tới rồi. Sương khói mờ nhân ảnh luôn nha. Có đi nổi không? Bây giờ còn cỡ 700 bậc nữa chứ mấy. Bước chân nặng nề. Đến Phú Thọ kiếp này không có kiếp sau, nên tụi mình đã tranh thủ thời gian giải lao giữa 2 buổi ăn trong tiệc cưới hiếu hà để chọn địa điểm đi chơi. Thế nên leo 1200 bậc lên đỉnh núi Ba Vì là kèo đột xuất phút 90, khiến cô dâu chú rể không khỏi bồi hồi khi nhắc lại. Chỉ vì leo núi mà bọn mình đã bị deadline xuống núi không kịp đi ăn cưới. Nhưng không sao, đứng ra biển mây chụp hình deadline cũng là một trải nghiệm cực kỳ thú vị. Mới làm năm ngoái luôn, may quá. Xe rước dâu đi hết rồi, giờ chú rể đi bộ là sao trời? Chú rể đi bộ là sao? Cười lên, cười như giả chân như trời. Cô dâu ơi, cô dâu. Boy of view phóng sự cưới ngoài giá thú nha. Cái góc của mình nó hơi nghiêng, nó không có được trung tâm như mấy anh bên này. Cô dâu chú rể chìm trong mấy đứa bưng cáp rồi. Ok, cả nhà nhớ mày nhá. Hai tay em ơi, cất điện thoại với cả Tô bị đam mê Jamaica nha. Đây là tiết mục chính trong chuyến đi lần này. Mình di chuyển về Phú Thọ để dự đám cưới của Hà, đồng nghiệp và Hiếu, bạn thời đại học của mình. Mình cũng rất tò mò về đám cưới miền Bắc khác miền Nam như thế nào, và nó khác thật. Đám cưới Hiếu Hà có tổng cộng là 3 bữa ăn, lần lượt là 50 bàn, 100 bàn và 50 bàn, với những vị khách riêng biệt. Tuy nhiên, bọn mình ăn 3/3. Tuy ngán nhưng mà do leo núi mệt á, nên là tụi mình cũng ăn sạch bàn. Một điểm khác biệt nữa là khách ăn cưới họ tới chúc mừng và ăn đúng 30 phút là họ sẽ lần lượt ra về. Chỉ còn ca sĩ ở lại, vì phần karaoke chiếm tới 90% là khoảng 7 tiếng liên tục. Nói chung là vui nhiều. Chúc hai bạn đầu bạc răng long nha. Thank you. Hà Lan sao không có lấy nát được? Đây nghệ Hà Lan, nghệ Hà Lan. Mấy con đó là mấy con gì? Mấy bò. Luôn, chưa bò luôn. Xa ăn rong ruổi, thà làm con kiến tự do còn hơn là chúa sơn lâm ở trong củi. Anh muốn khi anh nết trẻ ngồi nhìn bầu trời xanh biếc cuối chiều, bên hiên nhà ly trà ấm trong tâm tư không tiếc nuối nhiều. Rồi anh kể cho đám trẻ những điều anh đã trải qua, không phải để họ ngưỡng mộ hay là để họ ngợi ca, chỉ là ai cũng có những ngày trẻ rồi thì cũng sẽ già nua. Những ngày mà chân chưa mỏi, có tiền cũng khó mà mua. Những ngày nào đó khi tâm tư được vẫy vùng
Và ta sẽ cùng mở nhạc giữa rừng xanh và nhảy cùng. Là đâu đó giữa chập trùng núi và non kia, nằm trên đồi hút điếu thuốc và ở trong túi là lon bia.